Rồi, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Thì cái video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau review một cái cây PC nha. Thì trên đây là các linh kiện để mình có thể build được một cây PC. Thì, tất cả linh kiện này là linh kiện cũ nha mọi người. Rồi, đầu tiên là một chiếc main Giga H61. Thì bây giờ mình sẽ lắp cái CPU vào cái socket nha. Thì mọi người quan sát trên cái socket của CPU thì nó sẽ có một cái điểm khuyết. Đây, cái điểm khuyết ngang cái vị trí ngón tay của mình đang chỉ nha. Thì tương tự thì trên CPU người ta cũng sẽ đánh dấu một cái điểm khuyết như vậy. Thì mình chỉ cần để ý một chút xíu là mình sẽ thấy thôi. Bây giờ mình sẽ nhẹ nhàng đặt cái con CPU vào đúng cái vị trí trên socket. Rồi sau đó ta sẽ đóng cái nẹp của socket lại để giữ chặt cho con CPU. Mình sẽ cho một ít keo tản nhiệt vào để tăng khả năng làm mát cho con CPU. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành lắp cái fan cho cái main này. Thì fan này là fan của socket 1155 nha. Thì mọi người để ý là 4 cái ngàm mình đã xoay theo cái hướng mũi tên nó ra ngoài. Bây giờ mọi người sẽ quan sát cái rắc kém của cái nguồn quạt nó nằm ở đâu, thì mình sẽ xoay cái rắc kém cho nó đúng cái hướng đó. Rồi mình sẽ nhẹ nhàng mình đặt cái quạt vào sao cho các cái chân ngàm nó tương ứng với 4 cái lỗ đã khoét ở trên main đó. Mọi người nhẹ nhàng nhấn cho nó xuống là tất cả 4 cái ngàm nó đều xuống đúng 4 vị trí trên cái lỗ trên main. Tiếp theo là mình sẽ nhấn cho cái chốt ngàm nó đi xuống cho nó giữ chặt cái main của mình. Rồi sau khi xong thì mọi người hãy cầm thử cái quạt nha, nó chắc chắn được là ok. Rồi mình sẽ cắm cái jack cắm nguồn vào. Rồi tiếp theo thì mình sẽ lắp RAM. Thì mọi người quan sát đây là cái RAM của main Giga H61 nha. Trên cái RAM nó có để là 1,5V, tức là DDR3. Ở đây mình sẽ sử dụng là 2 thanh RAM là bus 1333, một thanh là 2GB và một thanh là 4GB. Rồi mình sẽ thử cái ngàm nó có vào đúng vị trí không. Không đúng thì mình sẽ lật ngược cái RAM lại sao cho nó đúng vị trí nha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đặt cái cây RAM vào. Sau khi mình quan sát nó đã đúng vào ngàm thì mình dùng cái hai ngón tay mình ấn nhẹ lần lượt hai bên đầu RAM sao cho cái RAM nó vào khít là được. Cũng tương tự cho cái RAM thứ hai. Mọi người phải quan sát thử hai cái lãi hai đầu nó có ôm chặt vào cái RAM không nha. Nếu nó không ôm chặt thì mọi người có thể dùng tay để đẩy nó vào cho nó ôm thật là chặt. Rồi tiếp theo thì mình sẽ tiến hành mình mở cây và lắp main vào cây. Thì đầu tiên mình sẽ lắp nguồn vào trước nha. Thì mọi người cũng chuẩn bị sẵn 4 con ốc như của mình. Rồi mình sẽ tiến hành mình bắt fix để nó giữ chặt cái nguồn lại. Rồi đây là lúc nãy mình có quên giới thiệu cho mọi người là cần phải có cái phê để cái phê trắng main. Bây giờ mình sẽ lắp cái phê trắng main này vào cái khay trước. Thì sau khi mà lắp cái phê trắng main và mình đưa vào con main vào thì mình thấy nó bị sai cái vị trí của một con ốc ở trên cái vỏ cây. Mình gắn lại con ốc đó. Thì đây là 6 con ốc để mình bắt cố định cái main trên con
trên cái cây. Thì mình quên là một phần quan trọng chưa nói với mọi người, đó là gắn các dây như là kết nguồn USB và audio trên vỏ cây và main. Thì mình cũng sẽ chia sẻ hết lại cho mọi người nha. Thì đầu tiên mọi người có thể nhìn thấy là trên cái vỏ cây nó sẽ có những cái jack kém như là power, reset và các dây cái đèn tín hiệu của nguồn và đèn tín hiệu ổ cứng. Thì mọi người có thể quan sát như là tương tự trên các main nó cũng sẽ có những cái jack tương ứng để mình cắm vào như là power, reset. Thì mọi người có thể quan sát ở cái vị trí mình đang chỉ, rồi mình sẽ cắm các dây vào tương ứng nha. Đầu tiên mình sẽ cắm cái dây power trước. Thì mọi người xem video thì cho mình xin một đăng ký kênh nha, để mình có động lực mình ra các video tiếp theo. Thì dây reset nó sẽ nằm ở phía dưới nha, các bạn nhấn cho nó xuống hết luôn. Đây là dây của HDLS. Cái dây này mà khi mình cắm vào thì khi mà cái ổ cứng nó truy xuất dữ liệu thì nó sẽ chớp đỏ. Còn hai cái dây ở trên này là dây của power. Khi mình bật cái nguồn lên mà cái cây nó sẽ có cái đèn sáng đó. Đây là dây của audio, mình lấy cái tín hiệu âm thanh ra hai cái cổng ở phía trước á. Thì trên cái jack audio nó có một điểm khuyết, thì mọi người cũng để ý ở trên cái jack audio nó có một cái điểm khuyết đó. Mọi người xoay và cắm sao cho nó đúng như vậy là được. Thường thì mình sẽ sử dụng cái cổng audio ở cổng sau nha. Cổng trước thì mình đang sử dụng cái cây cũ nên thường thì nó sẽ bị lỗi, nó không xuất ra. Và tương tự là cái dây USB cũng vậy, nó có một điểm khuyết, và ở trên cái socket trên main nó cũng có một điểm khuyết, mình cắm đúng là được. Rồi bây giờ mình sẽ đặt main vào và tiến hành backfix để cố định main trên cái cây của chúng ta. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến hành cắm cái nguồn vào trên main. Mọi người có thể quan sát là trên main có hai vị trí cấp nguồn, đó là nguồn 12V cho CPU và nguồn 24 pin cho toàn main. Thì ở trên cái jack nguồn 24 pin nó sẽ có một cái thanh dài màu trắng. Thì mọi người xoay cái jack kích nguồn, nó có cái ngàm giữ, xoay về hướng đó là mọi người gắn thật chặt vào là được. Tương tự thì ở cái jack 4 pin cấp nguồn cho CPU nó cũng có cái ngàm, và trên cái jack 4 pin trên main nó cũng sẽ có cái ngàm. Mình sẽ xoay hai thằng nó cùng một hướng là được. Rồi tiếp theo thì mình sẽ gắn cái ổ cứng vào. Thì trên ổ cứng nó có một cái điểm khuyết chữ L, giống như chữ L đó. Thì trên cái jack nguồn trên cái jack nguồn nó cũng có cái khuyết N, mọi người để ý thì gắn vào. Rồi dây SATA nó cũng thế, nó cũng có điểm khuyết L. Mọi người gắn cẩn thận đúng vị trí. Cái này nó rất dễ là bị gãy nha, nó gãy là dục ổ cứng luôn đó. Tự mình một đầu của dây SATA mình sẽ gắn vào trên main. Trên 4 cái cổng SATA này mình gắn cái cổng nào cũng được nha mọi người. Mọi người có thể bắt cố định cái ổ cứng lại. Mình thì mình làm video cho mọi người xem thôi, mình không có gắn cố định. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến hành cắm dây. Đây là vị trí của dây cấp nguồn 220. Tiếp theo là cái cổng của phím chuột PS2. Cái cổng này mình không có dùng tới. Cổng Vega, còn cái cổng này mình cũng không dùng tới. 4 cái cổng USB và cái cổng cho dây LAN, hay là cái cổng cho mic và xuất âm thanh ra.
Rồi mình cũng sẽ tiến hành gắn lần lượt dây Vega, dây nguồn và cổng USB, cũng như là bản lan và cái tín hiệu âm thanh cho mọi người xem nha. Mình đang gắn cổng phím và chuột. Thì mình đây là cái dây cấp nguồn cho cái loa của mình nha. Mình sử dụng cái loa loa mini nguồn 5V đó. Mình cũng sẽ gắn vào trong đó luôn dây mạng. Rồi bây giờ mình sẽ gắn cái nguồn HDMI vào. Rồi tiếp theo là cái jack 3.5, mình sẽ gắn vào cái cổng màu xanh ở giữa nha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành bật nguồn. Đó, mọi người có thể quan sát cái đèn màu xanh nó sáng không? Và một phần cái đèn màu đỏ nó sẽ chớp chớp, đó là hai cái dây lúc nãy chúng ta đã gắn đó. Rồi như vậy là cái video của mình đến đây là kết thúc nha. Cảm ơn mọi người đã xem video. Thì mình chỉ xin mọi người một đăng ký kênh, một lượt like, cũng như bình luận cái ý kiến, cái vấn đề thắc mắc của mọi người. Mình sẽ luôn sẵn sàng giải đáp gì mình biết cho tất cả mọi người nha. Cảm ơn mọi người đã xem video.